love this town. Resort Hotel Casino in the heart of the Las Vegas Strip. Here are the stars of America's game, Pat Sajak and Vanna White. Hello there. Hello, Las Vegas. Great to be back. Thank you very much. It is great to be here. You know, having Wheel of Fortune here at the Venetian is a big deal, but you know, it's even a bigger deal here. It's the Phantom. The Las Vegas Spectacular has been playing here. It's a great show, and the Phantom is here. Tony Award winner Anthony Crivello. Oh. He's a foreboding figure. Okay, all right. Good, good. 3 years you've been doing this here. 3 years plus. June 24th was the third year anniversary. We go into year number four right now. It's an absolutely beautiful theater that they've, it really is. That they've done. Vegas crowds are terrific, I think. It's spectacular. Yeah. No other city like Las Vegas. May I impose upon the Phantom? This is a big, scary studio. Vanna has to go over to the puzzle board. I hate for her to do it alone. Would you mind escorting her? By all means. Thank you. Anthony Crivello. Wow. This show has been on so long. When we first did this but years ago, we actually booked Lon Chaney to do the show. We're gonna start with a toss-up here, and it is, what are you doing? And Vanna, who's safely ensconced on the puzzle board, will begin. Grant. Cutting the woods. Nope, everybody else? Christina. Cutting the cat. Okay, everybody, Amber, what about you? All right. Oh, I, darn it. Cutting the cards. Nóng lên vành tay,
chiếc hôn đầu tiên tôi đã yêu người. Ở tuổi 20 em như nhánh sông dần xa, xa như lá phai thềm xưa, nay tôi mất người. Tôi ở nơi đây có những ngày rất nhớ, từng chuyến xe lên con giống đời buồn trôi. Thương dáng em xưa áo chiều hành nắng, vội viết cho em, vội viết cho em bài hay. Chiếc hôn đầu tiên tôi đã yêu người. Ở tuổi 20 em như nhánh sông dần xa, xa như lá phai thềm xưa, nay tôi mất người. Ở tuổi 20 nghe gió nóng bên vành tai, theo những chiếc hôn đầu tiên yêu người. Ở tuổi 20 em như nhánh sông dần xa, xa như lá phai thềm xưa, ngày tôi mất người. Tôi ở nơi đây có những ngày rất nhớ, chuyến xe lên con sông đời buồn trôi. Thương dáng em xưa áo chiều hành nắng, ngồi viết cho em,